Sơn xe theo yêu cầu và dọn xe theo yêu cầu là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau nha anh em. Sơn có nghĩa là chỉ tháo ra sơn xong rồi ráp lại, còn một khi mà đã dọn xe á, thì sẽ kiêm luôn cái vấn đề là kiểm tra, sửa chữa và bảo dưỡng nếu xe hư hỏng hoặc là gắn đồ theo yêu cầu của khách hàng nha. Thì xe này ở Đắk Lắk gửi xuống cho mình. Khi mà mình nhận xe thì mình kiểm tra, thứ nhất là bố tháng trước bị mòn, cái thứ hai là phuộc trước thì bị xì dầu và xước ti nhẹ, công chẳng 3 rồi, còn bảo dưỡng luôn cái phần nhớt máy, nhớt láp và lọc gió nha anh em. Đó thì tất tần tật luôn. Còn về màu sơn á thì xe này mình đổi thành màu trắng ánh hồng. Ở đây mình còn thiếu một cái tem nữa và phối màu giống như hình nha. Thì tổng giá trị của con xe này mình làm kim luôn phần sơn si và bảo dưỡng luôn là 8 củ nha anh em, bảo hành 1 năm bông chốc cho anh chị em mình yên tâm sử dụng nha, luôn công tháo ráp và vệ sinh thùng điện. Rồi bây giờ mình sẽ quay phim cho anh em xem, đồng thời là mình gửi cho anh khách xem trước khi mình gửi xe về Đắk Lắk nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều.